tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái chiếc hoa tulip như thế này để các bạn có thể là làm móc khóa nè, hoặc là các bạn treo trang trí ha, treo trang trí vô cặp hoặc là túi xách, hoặc là làm quà lưu niệm, quà tặng bạn bè người thân á các bạn, cũng có thể kinh doanh luôn nha. Mimi hướng dẫn rất là chi tiết và cái mẫu này siêu đơn giản và dễ dàng luôn á các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa tulip này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái hoa tulip này nha. Chúng ta sẽ dùng len sợi tự do nha các bạn. Mình sẽ dùng len miêu cotton của 125g á. Cái mã màu của cái hoa tulip này mình sẽ để ở dưới cái phần mô tả ha. Rồi các bạn có thể là tham khảo phối màu đó. Còn cái màu phối thứ hai của mình sẽ là màu số 44, màu hồng nhạt nè các bạn, và màu xanh lá, màu số 55 nha. Kim mình sử dụng ở cái móc khóa này sẽ là kim 2mm. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình một ít bông gòn để mình nhồi vô, rồi kéo cắt len, kim khâu len, móc khóa nè, rồi cái đánh dấu nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần hoa trước nha các bạn. Các bạn sẽ lấy cho mình một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào vòng tròn này, móc 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Và các bạn sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại. Và chúng ta sẽ móc luôn hàng móc thứ hai ha các bạn. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này để móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mũi móc thứ nhất, đánh dấu lại, móc thêm một mũi móc đơn nữa vào trong cái chân móc đầu tiên. Như thế là chúng ta có được 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Chân móc thứ hai các bạn cũng sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi các bạn lặp lại như thế đến cuối hàng. Mũi cuối cùng. Rồi kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại ha. Hàng móc thứ ba các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu này ra, móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, đánh dấu lại chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. 1 2, 1 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn móc như thế đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ ba, chúng ta sẽ gỡ kim đánh dấu ra và móc hàng móc thứ tư. Các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai, một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. 1 1 2, 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi các bạn móc đến cuối hàng. Hàng móc thứ tư các bạn sẽ gỡ kim đánh dấu ra, móc hàng móc thứ 5 đến hàng móc thứ 13 luôn nha. Chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn. Hàng móc thứ 5, chân móc đơn đầu tiên, đánh dấu lại. Mỗi chân móc các bạn cứ móc cho mình mỗi mũi móc đơn. Kết thúc hàng móc thứ 5 lên hàng móc thứ 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cuối hàng móc thứ 13 mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong cái hàng móc thứ 13 rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích ha, cắt ra một cái đoạn len cho mình nha, để chúng ta khâu vào, kéo len ra, rút nó lại. Và bây giờ chúng ta sẽ nhồi một ít len bông gòn vào đây nha, nhồi lưng thôi nha các bạn.
Rồi cỡ này là được rồi nè. Xong các bạn sẽ xỏ len qua kim khâu len. Và bây giờ chúng ta sẽ ốm ở chính giữa. Các bạn sẽ đưa kim từ bên đây nè qua bên đây ha. Xong rồi từ ở phía bên này nè qua chân móc bên này. Sau đó là các bạn sẽ ốm cái này. Đây, chúng ta sẽ ốm lại như thế này nha. Và bây giờ chúng ta sẽ khâu từng bên. Các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc phía bên này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim qua trực diện bên đây ha. Và sau đó chúng ta lại làm thêm vài lần ở chỗ chính giữa này nữa để cho nó khít lại. Đó, như vậy là cũng ổn rồi nè các bạn. Kỹ hơn thì chúng ta sẽ làm thêm lần nữa ha. Đưa qua bên này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa vào chính giữa lần nữa. Đó, như vậy là ổn rồi ha. Rồi các bạn canh chỉnh lại cái phơm. Sau đó là chúng ta sẽ đưa này xuống phía dưới này đi. Rồi chúng ta cắt len. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu xanh ra để mà chúng ta sẽ làm cái phần lá nha. Lá thì nó có hai lá, lá nhỏ, lá dài và lá ngắn. Ở đây là mình đã làm sẵn cái lá ngắn rồi nè các bạn. Lá ngắn là 12 mũi móc xích, còn lá dài mình sẽ móc là 15 mũi móc xích. Và bây giờ mình sẽ móc lá dài nha, 15 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ở trong móc xích thứ hai này các bạn, 1 2 đâm kim vào đây, móc một mũi móc đơn. Trong móc xích kế bên một mũi móc đơn, chân bên cạnh một mũi móc đơn. Vậy chúng ta sẽ có 3 mũi móc đơn nè. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi nửa kép. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc đến cuối hàng luôn nha. Móc đến cuối hàng, cái chân móc cuối cùng á các bạn sẽ móc cho mình thêm 2 mũi nửa kép nữa ha. Như vậy là tổng cộng cái chân móc cuối chúng ta sẽ có 3 mũi nửa kép cùng một chân. Rồi bây giờ những cái chân móc ở phía đối diện nè, các bạn sẽ móc mỗi chân là mỗi mũi nửa kép. Tới cái cụm 3 mũi móc đơn phía cuối á các bạn, thì các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Các bạn nẹp cái phần len thừa này vào trong mũi móc luôn nha. Khi mà nẹp cỡ được 4-5 mũi rồi, chúng ta sẽ cắt cái len thừa này đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những mũi nửa kép tới 3 cái chân móc cuối cùng. Rồi chúng ta lại móc một đơn, một đơn, một đơn và trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Cắt ra một cái đoạn len đi các bạn. Rồi chúng ta sẽ kéo len. Chúng ta sẽ kéo rút nó lại và đưa cái cọng len này xỏ qua kim khâu len để chúng ta tiến hành giấu len. Đâm kim vào cái chân móc đó luôn nha. Sau đó các bạn sẽ đâm kim xuống phía dưới nè. Rồi khi mà các bạn làm cái lá dài rồi thì các bạn sẽ làm lá ngắn. Lá ngắn các bạn sẽ làm là 12 mũi móc xích. Rồi các bạn cứ
cứ làm y hệt như đây nè. 3 chân móc đầu là 3 mũi móc đơn, những chân kế tiếp là những mũi nối kép nha. Chúng ta sẽ tới cái phần thân của hoa tulip. Chúng ta sẽ tạo một vòng tròn và tạo một móc xích. Các bạn sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn, 2 3 4 5 6. Kết thúc hàng móc thứ nhất, các bạn sẽ kéo cho nó khít lại và chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, thực hiện một mũi móc đơn. Giờ móc xoắn ốc luôn ha các bạn. Từ hàng móc thứ 3, thứ 2 đến hàng móc thứ 10, mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn. Ở đây là được một mũi rồi đó nè, một mũi móc đơn. Mũi thứ 2, 3 4 5 6 và chúng ta lại kết thúc hàng móc thứ 2. Sau đó các bạn lên hàng móc thứ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc đến cuối hàng móc thứ 10 nha. Mỗi chân thì chúng ta cứ móc là mỗi một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ có 6 mũi móc đơn ở mỗi hàng. Đến cuối hàng móc thứ 10 nè các bạn sẽ trượt mũi và chúng ta sẽ kết thúc hàng nha. Rồi sau đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích đi. Chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Ở đây là mình đã cắt sẵn rồi nè. Mình sẽ xỏ qua cái kim khâu len. Các bạn chuẩn bị keo nến đi. Mình sẽ tiến hành mình dán vào luôn nha các bạn. Mình khỏi cần phải khâu, tại vì mấy cái chi tiết này nó cũng nhỏ nhỏ không à, cho nên là mình dán luôn cho nó nhanh nha. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái lỗ nó ở đây. Chúng ta sẽ bắn keo ở đoạn chính giữa này ha. Các bạn sẽ sử dụng keo để các bạn bắn keo ở chính giữa này. Và chúng ta sẽ ốm cái phần màu xanh này vô. Ốm chặt nó ha các bạn, và giữ cho mình khoảng 20 giây nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra coi nó dính đều chưa. Cái này nó chưa đều nè, thì mình sẽ bắn keo ở chỗ cái điểm này một ít. Đó. Và mình sẽ ốm nó lại. Làm từ từ thôi á các bạn, để thôi là nó sẽ lộ cái keo, nó sẽ không đẹp ha. Đó các bạn, rồi tới bên đây nè, mình sẽ bắn keo một ít nữa. Rồi chúng ta lại giữ một xíu nữa nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắn keo cái phần lá. Đó các bạn, chúng ta đã được như thế này rồi nè. Tuyệt vời rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ bắn keo phần lá ngắn á. Nè, mặt phải chúng ta sẽ để phía trên nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắn keo ở chính giữa này. Giữ cho mình khoảng 10-15 giây. Rồi, ổn rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắn keo cái phần ở dưới này. Và chúng ta lại dán vào.
chúng ta cũng sẽ giữ nó để nó ngay nếp nha. Rồi bây giờ chúng ta chỉ cần là đưa cái này nè vô trong ở chính giữa này nè, các bạn sẽ làm cho mình ở chỗ cái điểm điểm nào cũng được, điểm này cũng được nè, hoặc là điểm bên đây cũng được, và các bạn sẽ xỏ qua cho mình ha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta hoàn thiện cái sản phẩm móc khóa hoa tulip này nha. Như vậy là chúng ta đã hoàn thiện cái sản phẩm hoa tulip siêu đơn giản này đúng không các bạn, rất là xinh xắn luôn nè. Các bạn có thể là treo trang trí ở móc khóa nè, rồi cặp đi học, hoặc là các bạn tặng cho bạn bè người thân, hoặc là kinh doanh luôn cũng rất là xinh xắn và đắt hàng đó các bạn, tại vì nó rất là dễ thương. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc hoa tulip này nha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu hoa tulip này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.